Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 44, sau khi Diệp Phàm cùng Cơ Tử Nguyệt đi ra bên ngoài, hai người đã may mắn thu được huyền hoàng vũ khí ngàn năm khó gặp. Tiếp theo đây, sau khi lục đồng đi vào cơ thể, Diệp Phàm bất chợt cảm giác được bên trong khổ hải xuất hiện một điều gì đó. Thế nhưng, dấu hiệu kia cũng nhanh chóng biến mất. Ở bên cạnh, nhìn Diệp Phàm đứng hình, Cơ Tử Nguyệt cũng liền nhanh nhẩu hỏi lại. Tuy nhiên, ngay cả Diệp Phàm cũng không thể biết được sự việc này tại sao lại diễn ra. Bởi thế, trao đổi một hồi, hai người liền bảo nhau tiếp tục di chuyển. Dùng vòng bảo vệ bao phủ lấy cơ thể, Diệp Phàm kéo theo Cơ Tử Nguyệt nhanh chóng tiến về phía trước. Rất nhanh, hai người đã thấy một luồng ánh sáng. Nhìn ánh sáng xuất hiện trước mắt, hai người vui mừng khôn xiết. Ngay lập tức, hai người liền phóng người lên phía trên. Xuyên qua khe sáng kia, hai người thân hình bay ra khỏi làn nước và cứ thế tiến về phía xa kia. Sau một đoạn thời gian, hai người mới dừng lại. Vừa đáp xuống mặt đất, ánh mắt Diệp Phàm liền đảo qua xung quanh nơi này một lượt. Ở phía sau, nhìn Diệp Phàm, Cơ Tử Nguyệt thanh âm vang lên nói: "Này, chúng ta đã từng vào sinh ra tử, sao lại còn không thả ta ra? Mau mau chia cho ta một ít nhị khí." Nghe vậy, Diệp Phàm nở một nụ cười ra hiệu cho nàng ngồi xuống nói: "Đúng, bây giờ chính là lúc nên đồng cam cộng khổ, mau viết cổ kinh của Cơ gia các ngươi ra đi." "Cái gì? Ngươi làm thế khác gì đạo tặc?" "Đúng vậy, vì hiện tại ta đang là đạo tặc." Muốn bảo bối sao? Ta không có. Muốn cổ kinh? Lại càng không, chỉ có một cái mạng của tiên nhân, người muốn làm thế nào thì làm. Nếu cô không thành thật khai báo thì ta sẽ có rất nhiều thủ đoạn để trừng trị. Dứt lời, Diệp Phàm lên tiến về phía trước. Thế vậy, Cơ Tử Nguyệt lém lỉnh chạy lên chắn trước người nam nhân kia. Thế nhưng vừa chạy tới, một trận rung động bất chợt diễn ra. Bởi thế, Diệp Phàm đã liền lao tới và đỡ lấy người Cơ Tử Nguyệt và bế nàng trên tay. Sau khi rung động kết thúc, anh ấy mới đặt nữ nhân kia xuống. Sau đó, chọi gió nhau một hồi, Diệp Phàm liền để nữ nhân kia ở một nơi, còn mình, anh ấy liền ngồi xuống một mỏm đá và bắt đầu tu luyện. Nhất thời, một màu vàng liền sáng lên, từ nơi Diệp Phàm đang ngồi, những luồng ánh sáng cũng liền bay ra bên ngoài. Sau đó, bên trong khổ hải của Diệp Phàm, những mảnh vỡ từ chiếc lư đỉnh khi trước cũng liền có dấu hiệu nối lại với nhau. Lúc này đây, toàn bộ khổ hải của Diệp Phàm đã xuất hiện một màu vàng chói lóa, huyền hoàng bộ khí như vật thể nối liền nó lại. Tuy nhiên, không chỉ có chiếc lư đỉnh đã vỡ, ngay cả trái tim yêu đế cũng xuất hiện những trận rung động dữ dội. Sau một hồi, bất chợt một màu đỏ tỏa ra, trái tim kia như nổ tung, kinh khí bao phủ khắp nơi bên trong khổ hải của Diệp Phàm. Cứ như vậy, Diệp Phàm ngồi ở nơi đó tu luyện, còn Cơ Tử Nguyệt, nàng cũng chăm chỉ tu luyện giống như Diệp Phàm. Cứ thế, hai người tiến vào nhập định. Thời gian trôi qua, rất nhanh, chớp mắt đã nửa tháng, trong hồ sương mù dày đặc, cây cối hai bên tốt tươi, sinh cơ phồn thịnh. Trong thời gian đó, Diệp Phàm cũng đã giải khai một vài đạo phong ấn cho Cơ Tử Nguyệt, bởi thế nàng cũng đã thoải mái hơn một chút. Lúc này, thân thể bên ngoài của Cơ Tử Nguyệt đã xuất hiện một vài luồng hào quang, dường như đó là do thứ mà nàng tu luyện. Còn Diệp Phàm, bên trong khổ hải của anh ấy, đỉnh vỡ bây giờ đã kết nối lại, mọi thứ bên trong khổ hải đã dần yên tĩnh hơn. Thế nhưng, sau một đoạn thời gian, bất chợt bên ngoài cơ thể Diệp Phàm, một trận rung động bất chợt diễn ra. Giờ đây, thân thể anh ấy đã bị một màu vàng bao phủ. Sau một hồi, mọi thứ mới dần lặng yên, Diệp Phàm mở hai mắt. Thì ra, mọi biến hóa là do Diệp Phàm đã có chút đột phá. Giờ đây, cảnh giới của anh ấy lại có thêm một chút tăng tiến. Hít sau một hơi, anh ấy liền nhìn về phía Cơ Tử Nguyệt, thân hình đang lơ lửng trên trời cao. Thế nhưng, nữ nhân kia thân thể bất chợt rung lên. Sau đó, theo bàn tay của nàng khẽ động, một đạo công kích đã liền đánh ra, hướng thẳng về phía Diệp Phàm lao tới. Thấy vậy, Diệp Phàm cũng phải lập tức tránh né rồi lùi về phía sau. Một lần nữa, hai người lại xuất thủ, thân thể liền huyễn hóa. Giữa không trung, Cơ Tử Nguyệt liên tục công kích, còn Diệp Phàm, anh ấy tránh né rất nhanh và thoát khỏi đạo công kích kia. Cứ thế, hai người kẻ đánh kẻ chạy, vừa đánh, hai người cũng võ mồm hết sức quyết liệt, hiển nhiên không ai muốn nhường ai. Sau một hồi, Diệp Phàm phản công, nhanh chóng ngưng tụ lực lượng vào nắm đấm trên tay, anh ấy liền lao về phía trước. Thế vậy, Cơ Tử Nguyệt nhanh chóng tỏa ra hào quang bao phủ lấy cơ thể mình. Trong khoảnh khắc Diệp Phàm đánh vào màn chắn, một trận rung động bạo phát. Thế nhưng, sau một hồi, màn chắn rốt cuộc cũng không thể chịu được cú đấm kia của Diệp Phàm và nhanh chóng tan vỡ. Bởi vậy, thân thể Cơ Tử Nguyệt liền bị hất ngược về phía sau. Tất nhiên, nhân cơ hội đó, Diệp Phàm đã liền bắt nữ nhân kia lại. Tiếp theo đây, một màn hài hước giữa hai người cũng liền diễn ra. Đến đây thì hết tập 45 Giả Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.